Từ một gương mặt trẻ còn vô danh, chỉ sau 3 năm, Đoàn Văn Hậu đã trở thành một cầu thủ đáng chú ý của các đội tuyển Việt Nam trong chuỗi chiến tích kéo dài từ năm 2018 đến vòng chung kết ASEAN Cup 2019. Ở vòng chung kết giải U23 châu Á 2018, Văn Hậu đá rất tốt nhưng sớm phải dừng lại ở vòng bảng vì những chấn thương đáng tiếc. Tiếp đến là Á vận hội ASEAN 2018, chỉ vì bị 2 thẻ vàng sau những tình huống tranh cãi không đáng có nên Hậu cũng bỏ lỡ một trong những trận bóng lớn nhất của cuộc đời cầu thủ trẻ là được so tài với đội tuyển Olympic Hàn Quốc của ngôi sao Son Heung-min. Sau giải đấu đó, Văn Hậu bị ví là ngôi sao trẻ lảng tránh những trận cầu lớn, bởi hậu vệ đang chơi cho câu lạc bộ Hà Nội chưa biết cách kiềm chế tính tình nóng nảy của tuổi trẻ nên dễ bị những đối thủ giàu kinh nghiệm gài cho dính thẻ. Theo ông Nguyễn Đắc Văn, một người mà Văn Hậu xem như chú ruột, sau khi cầu thủ trẻ này trở về từ ASEAN 2018, ông đã nhiều lần nói chuyện để chỉ ra cho cầu thủ trẻ này biết phải làm gì để khắc chế được tính cách còn quá trẻ con. Tôi luôn nói Hậu muốn thành tướng giỏi thì phải được tham gia những trận đánh lớn, muốn thành cầu thủ lớn thì cũng phải được so giày với những ngôi sao lớn, những trận đấu lớn. Hậu đã nghe và đã làm rất tốt ở Cup cũng như ASEAN Cup, ông Nguyễn Đắc Văn chia sẻ. Ở Cup và ASEAN Cup ở UE, Văn Hậu hoàn toàn lột xác, bình tĩnh hơn, ít dùng tiểu xảo hơn, chắc chắn hơn và thành công hơn. Ở tuổi 19, khi ASEAN Cup 2019 được xem là giải đấu để bóng đá Việt Nam khẳng định năng lực thực sự của mình ở tầm châu lục thì Văn Hậu luôn được chú ý. Nhìn màn trình diễn đẳng cấp của Văn Hậu trước những ngôi sao triệu đô bên phía Nhật Bản ở trận tứ kết ASEAN Cup, không ai nghĩ cầu thủ trẻ này mới chuẩn bị bước sang tuổi 20. Thi đấu chững chạc, công thủ toàn diện, hậu vệ người Thái Bình khiến ngay cả những ai khó tính nhất cũng phải thán phục. Không chỉ ở cuộc đối đầu với Nhật Bản, 3 trận đấu trước đó được đá chính kể từ đầu giải, Văn Hậu đều chơi rất tốt và để lại dấu ấn. Đó là lý do sau khi tuyển Việt Nam hạ dốc đang ở loạt sút luôn 11m để giành quyền vào tứ kết, Văn Hậu là cái tên duy nhất của tuyển Việt Nam lọt vào top 10 những nhân vật xuất sắc nhất của vòng mùng 1 tháng 8 do trang Fox Sports Asia bình chọn bên cạnh những ngôi sao hàng đầu châu lục. Chứng kiến phong độ chói sáng của người đàn em ở ASEAN Cup, cựu danh thủ Vũ Như Thành không ngần ngại đưa ra nhận định. Văn Hậu tham gia phòng ngự rất hiệu quả và có khả năng hỗ trợ tấn công tốt. Việt Nam ít có ai công thủ toàn diện được như cậu ấy. Văn Hậu đủ sức sang nước ngoài thi đấu, thậm chí có thể chơi tốt tại môi trường đỉnh cao như giải hạng nhất Nhật Bản, League 1. Hậu chỉ thua kém các cầu thủ hàng đầu về mặt thể chất. Tuy nhiên, cậu ấy vẫn còn trẻ nên vẫn còn khả năng để phát triển. Lời nhận xét của Như Thành được đúc kết trong suốt quá trình mà Văn Hậu đã thể hiện ở các cấp độ từ U19, U20, U23 và đội tuyển quốc gia A ở các giải đấu lớn châu lục. Chuẩn bị bước sang tuổi 20, tương lai vẫn rộng mở trước mắt Đoàn Văn Hậu. Nếu tiếp tục không ngừng hoàn thiện, phấn đấu và khiêm nhường như đã từng thể hiện trong suốt 2 năm qua, hậu vệ quê lúa sẽ còn tiến thêm những bước rất dài. Vào top 5 cầu thủ trẻ hay nhất ASEAN Cup theo kết quả bình chọn của Fox Sports Asia công bố chiều ngày 26 tháng 1, Văn Hậu vào top 5 cầu thủ dưới 21 tuổi hay nhất giải khi giữ vị trí thứ 5 với lời bình phong độ của Hậu trong 5 trận tại giải góp phần đưa Việt Nam vào tứ kết. Tuyển Việt Nam cũng là đội duy nhất vào tứ kết có 2 tài năng trẻ lọt vào top 5 này khi Quang Hải được xếp thứ 3 với lời bình trưởng thành nhanh trong màu áo tuyển quốc gia, chơi đa năng tại giải và là ngôi sao đáng chờ đợi trong tương lai. 3 vị trí còn lại thuộc về M. Ali, 18 tuổi, Iraq, xếp thứ 4, T. Saman, 21 tuổi, Qatar, hạng nhì và Basam Al Rai, 21 tuổi, Qatar, xếp đầu. Thua sút, huấn luyện viên Hàn Quốc đổ lỗi chân suốt 2 trận tứ kết cuối cùng của giải cho kết quả khá bất ngờ.
Sau khi Hàn Quốc thua Qatar 0-1 thì đến lượt đương kim vô địch Úc gục ngã 0-1 trước UAE. Như vậy với cặp bán kết Qatar, UAE lúc 21 giờ ngày 29 tháng 1, bóng đá Tây Á bảo đảm một suất vào chung kết. Thậm chí, trận chung kết có thể là nội chiến bóng đá vùng vịnh nếu Iran hạ Nhật Bản ở trận bán kết đầu tiên trước đó 24 giờ. Bị loại sốt, huấn luyện viên Bento của Hàn Quốc đổ lỗi các chân sút chơi không đúng phong độ và bỏ phí cơ hội. Trong 5 trận tại giải, đội tuyển xứ Kim Chi chỉ ghi 6 bàn, quá ít so với kỳ vọng. Còn Úc dừng bước ở tứ kết không khiến mọi người kinh ngạc sau những màn thể hiện thiếu ổn định. Họ mở màn bằng thất bại 0-1 trước Jordan và cũng chơi thiếu sắc sảo dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Graham Arnold, người từng nắm đội năm 2007. Đó là giải đấu Úc cũng dừng bước ở tứ kết. Đoàn